Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Hoàng Ngọc Story đẹp Meli. Trong video này thì Hoàng Ngọc sẽ hướng dẫn các bạn cách thiết lập và quản lý layer trong Rhino một cách đơn giản và hiệu quả nhé. Thì về cơ bản, layer trong Rhino được hiểu là các cái phân lớp chứa các cái hình vẽ rồi là nét vẽ trong phần mềm. Hay nói chi tiết hơn, layer được sử dụng để quản lý các cái thành phần của đối tượng một cách hiệu quả và chuyên nghiệp, giúp chúng ta làm việc được dễ dàng và nhanh chóng hơn. Thông thường khi làm việc với Rhino, chúng ta sử dụng layer để hiển thị hoặc là bật tắt các cái lớp hình vẽ rồi là nét vẽ, nhằm cái mục đích là tránh nhầm lẫn giữa các cái chi tiết này với các cái chi tiết khác. Ví dụ như chiếc nhẫn này được tạo thành từ nhiều bộ phận khác nhau, với bộ phận chính đó là thân nhẫn. Tiếp đến là các bộ phận được lắp ráp riêng ở phía dưới như là lòng trong của nhẫn. Nó được tạo hình bằng cái họa tiết kim tiền đẹp mắt. Sau đó là các cái bộ phận được đính kèm ở phía trên như là vai nhẫn này, ổ đá, rồi là đá quý. Thì với một chiếc nhẫn được cấu tạo phức tạp như thế này, để có thể hoàn thiện nó được một cách nhanh chóng thì chúng ta sẽ chia nhỏ chiếc nhẫn thành các cái bộ phận thành phần như trên và đi hoàn thiện từng chi tiết một để tránh nhầm lẫn giữa các bộ phận và tạo độ thông thoáng cho cái màn hình máy tính khi làm việc. Thì chúng ta sẽ gắn cho mỗi một bộ phận là một màu sắc tương ứng với một cái layer cụ thể để dễ quản lý. Và bây giờ chúng ta sẽ đi vào tìm hiểu chi tiết từng thành phần và cách sử dụng của layer nhé. Thì sau khi khởi động Rhino lên, layer sẽ được hiển thị ở bên phải màn hình máy tính của chúng ta như thế này. Nếu mà nó không xuất hiện hoặc mà lỡ tay chúng ta xóa nó đi, thì trên cửa sổ lệnh các bạn hãy nhập vào từ khóa layer. Thì ngay sau đó, cửa sổ quản lý layer sẽ được xuất hiện trở lại. Và bây giờ muốn tạo một layer mới thì các bạn hãy click chuột trái vào biểu tượng New Layer. Khi muốn tạo các layer con ở trong một layer chính thì các bạn hãy click chuột trái vào biểu tượng New Sublayer như thế này nhé. Còn khi muốn xóa một layer nào đó đi thì các bạn hãy chọn vào layer cần xóa này. Sau đó click chuột trái vào biểu tượng dấu nhân đỏ. Hoặc chọn một layer cần xóa, nhấn chuột phải chọn Delete cũng ok nhé. Khi các bạn muốn thay đổi layer cho một đối tượng thì các bạn hãy chọn một layer mới này. Chọn đối tượng, chọn trên Object Layer. Đó. Và đối tượng đã được chuyển sang layer mới. Ở bên dưới, đầu tiên đó là name. Đây là tên của từng layer. Cái này thì do chúng ta tự đặt cho phù hợp nhé. Tiếp theo đó là status, cái dấu tích đen này. Thể hiện cái trạng thái đang được sử dụng của layer hay còn gọi là layer hiện hành. Khi các bạn muốn chuyển sang và sử dụng một layer khác thì các bạn hãy gióng thẳng cái cột status, chọn cái layer các bạn muốn sử dụng, click chuột trái là ok. Tiếp đến là biểu tượng hình bóng đèn, đó là on up layer, bật tắt layer. Sau đó là biểu tượng hình ổ khóa, đó là freezer, đóng băng layer hay khóa layer lại. Thì trên màn hình nó vẫn xuất hiện nhưng mà chúng ta sẽ không thao tác được với cái layer đó nhé. Tiếp đến là color, thiết lập màu sắc cho layer. Các bạn hãy click chuột trái vào bảng màu và chọn cái màu sắc yêu thích, chọn ok. Ở đây phần color thì muốn chú ý các bạn đó là phần color ở trong phần cài đặt. Hai mục đó là select object và background được chọn là màu sắc nào thì khi thiết lập màu sắc cho layer các bạn hãy tránh hai cái màu đó ra nhé. Không thì nó sẽ tạo sự trùng lặp và gây khó khăn cho chúng ta khi làm việc đó. Và bây giờ chúng ta sẽ đi thiết lập một số các cái layer cơ bản để có thể dựng hay là thiết kế được cái chiếc nhẫn nam như thế này nhé. Đầu tiên mình sẽ xóa hết các cái nhẫn này đi. Như ở trên mình hướng dẫn các bạn khi muốn xóa một layer nào đó thì các bạn hãy chọn vào layer cần xóa này, sau nhấn biểu tượng dấu nhân đỏ. Ngoài ra, để có thể xóa đi tất cả các cái layer đang được hiện hữu ở trên cái cửa sổ quản lý layer thì trên cửa sổ lệnh các bạn hãy gõ vào từ khóa BURG Enter. Chọn OK là tất cả các layer sẽ được xóa đi, chỉ còn cái layer mặc định. Thì chúng ta sẽ sử dụng luôn cái layer này để cài đặt các cái layer cơ bản để thiết kế chiếc nhẫn nam như vừa rồi nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ thay đổi tên. Đây là thân nhẫn.
chọn màu sắc. Thân nhẫn thì mình sẽ để đó là màu xanh lá cây. OK. Trong cái layer thân nhẫn sẽ có các cái layer con, đó là vai nhẫn và ổ đá. Thì mình sẽ tạo các cái layer con luôn cho nó nhé. Các bạn hãy nhấn vào New Sublayer. Sau đó là vai nhẫn. Chọn màu sắc. Vai nhẫn thì mình sẽ để đó là màu tím. OK. Màu sắc này do các bạn tự chọn nhé. Tiếp đến là ổ đá. Mình sẽ để màu trắng. OK. Còn một layer chính nữa, đó là lòng trong. Mình sẽ chọn lòng trong đó là màu vàng. OK. Và cuối cùng đó là layer của đá quý. Mình sẽ chọn nó là màu blue. Rất nhanh chóng chúng ta đã hoàn thiện cái việc thiết lập, cài đặt các layer để có thể thiết kế được một chiếc nhẫn nam cơ bản. Thì bây giờ chúng ta sẽ đến với cái thành quả của nó luôn nhé. Thì đây là một chiếc nhẫn đã tuân thủ chặt chẽ các cái tiêu chí trong cái việc quản lý và sử dụng layer. Còn đối với về kỹ thuật dựng chiếc nhẫn này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn ở trong một cái video gần nhất nhé. Và video ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các cái video tiếp theo.